Tiếp nối chương trình, kính mời các quý vị đón nghe thi phẩm Mừng Xuân Giáp Thìn, tác giả Phan Văn Phước, trình bày Băng Xê Trắng. Giọt sương mai óng ả đậu trên cành, cây kiều sang vườn xanh hoa nở rộ. Kìa ong bướm về máu rồi chiếm chỗ, quyền tâm tình hiện nộ tiếng vào xuân. Ngã bóng nắng chiều ta chào năm mới, lòng ta mong gặp gỡ, gom góp lại những điều trong trí nhớ, thắp tầm nhìn khó lỡ mộng tương tư. Mệnh tình duyên đừng chớ vội chối từ, nơi ánh mắt hình như không dối phần. Thời khoa học má đào môi đậm phấn, nét tươi hồng luôn vẫn nụ cười duyên. Gửi lời thăm khắp tận chốn vùng miền, câu hứa hẹn liền miên trong mộng ai. Đường hạnh phúc qua rồi đâu kiếm lại, mãi âm thầm phải trái môi. Nối vòng cong một kiếp ngang đong đò, xin chẳng vội đắn đo điều ngang trái. Cần kiệm phút đương thì hồn vung trài, xuân Giáp Thìn gặt hai những Mừng Xuân Giáp Thìn.